Kính thưa quý vị khán giả, để tiếp nối chương trình, xin mời quý vị lắng nghe ca khúc Vì Nhà. Trong những ngày mới hạ tất bật này, hy vọng bài hát sẽ mang lại những phút giây thư giãn cho mọi người. Xin chúc quý vị bình an, mạnh khỏe và thật nhiều hạnh phúc. Bài hát xin được phép bắt đầu.